đình. Quý Linh Hồng Việt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Rất vui được gặp lại quý vị và hy vọng ngày hôm nay chúng ta sẽ có những cái niềm vui khi mình trao đi rất nhiều cái hạnh phúc cho những hoàn cảnh khó khăn với các em nhỏ đang có mất mát người thân trong mỗi gia đình. Hôm nay thì chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời cùng hỗ trợ cho 3 em nhỏ có hoàn cảnh đó. Đó chính là nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên và ca sĩ Lâm Hùng. Chào anh Linh. Chào Mỹ Uyên. Chào anh Linh. Chào Lâm Hùng. Dạ em chào anh Quyền Linh. Em chào chị. Thật là tuyệt vời. Các nghệ sĩ chúng tôi đã đi đến đây vượt mấy trăm cây số để đến với bà con đang gặp khó khăn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều về điều đó. Và bây giờ nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên, bạn đến đây đang trong cái tâm trạng như thế nào? Mỹ Uyên xin chào tất cả quý vị khán giả đang xem chương trình. Đây là lần đầu tiên Uyên tham gia chương trình và chương trình rất là ý nghĩa. Không có cái gì vất vả cực nhọc hơn là những hoàn cảnh khó khăn, cho nên cố gắng hết sức để hỗ trợ, để tương thân tương ái cùng nhau. Nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên thì quý vị biết rồi, bạn rất là nhiều việc nhưng đã dành thời gian đến với các em nhỏ này thì thật là đáng quý. Cảm ơn Uyên rất nhiều. Con Lâm Hùng, chàng trai mình ta hay gọi là hoàng tử miền Tây nè ha. Đẹp trai quá à. Đẹp trai rồi. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, em xin chào chị Mỹ Uyên. Lâm Hùng xin gửi đến tất cả quý vị thân thương đang xem chương trình Mái ấm gia đình Việt lời chúc thành công và lời chào trân trọng ạ. Lâm Hùng chắc chắn rằng đến đây đầu tiên bạn phải gửi một cái bài hát nào đó, một giai điệu âm nhạc nào đó để tặng mọi người đúng không? Cảm ơn anh Quyền Linh. Về với Sóc Trăng thì có rất nhiều kỷ niệm. Ngày xưa thì chắc đi hát ở dưới này rất nhiều rồi. Và hôm nay được quay trở lại đây, không biết quý vị còn nhớ Lâm Hùng không ạ? Nếu quý vị còn nhớ cho anh Hùng xin chào tay lớn lớn nè. Đến với Sóc Trăng mà đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt, Lâm Hùng xin gửi đến một sáng tác của nhạc sĩ Thanh Sơn. Xin gửi tặng quý vị một đoạn trong bài hát Sóc Sờ Bay Sóc Trăng. Quý vị vỗ tay theo nhịp với Lâm Hùng nha. Người dân quê tôi Sóc Trăng đã bao đời dầm mưa dãi nắng, đổi lấy chén cơm thơm ngọt như sữa mẹ mát ngọt đời con. Wow, ngọt quá. Dòng quê tôi đổ về Ba Ngã, cây trái ngọt cuốn dòng phù sa, đường qua Trường Khánh có người bạn qua, ủa chế tôi hiểu ta lư thiền. Cảm ơn Lâm Hùng rất là nhiều. Và bây giờ tất cả sẵn sàng rồi thưa quý vị. Nhân vật hôm nay là ai, họ đến từ đâu? Xin mời quý vị chúng ta sẽ hướng về màn hình với hoàn cảnh gia đình đầu tiên. Con tên là Thạch Hoàng Nam, năm nay con 14 tuổi. Con học lớp 7. Con đang sống với mẹ con và bà ngoại con. Thường ngày công việc của mẹ con là làm mướn cho người ta, như là rửa chén. Con đi rửa chén phụ giúp mẹ. Con rửa một thao là 20.000 hoặc là 10.000. Thường ngày con đi học là đi xe kéo của bạn con. Bạn bè nghỉ thì con đi bộ. Lúc mà con đi học con thấy các bạn có ba thì con rất là tủi thân và rất buồn. Về con có hỏi mẹ con là ba con đâu. Mẹ giấu con ba con đi làm rồi. Con biết là con không có cha. Con mong ước có người cha yêu thương con và đưa con đi học. Sức khỏe Nam cũng hơi yếu nữa. Tại vì nó bị phổi, nó bữa nào nó mệt, nó đi học nó mệt. Thầy phải điện cho mẹ Hoàng Nam chở Nam về nhà gấp đi bệnh viện, vì công việc phải đi về chở con đi bệnh viện, nó mệt lắm. Đi tới bệnh viện Cần Thơ là không có tiền 1.000 đẻ túi, ta cho mình được người 10.000, người 50, người 100 cho con ăn.
nói sao cô không có chồng có mình ơn ngồi thấy khổ vậy. Nam có thấy mẹ khóc, Nam nó năn nỉ mẹ đừng khóc để mẹ có sức khỏe để nuôi con đi học. Mẹ con là yếu, bác sĩ dặn mẹ là con uống thuốc đầy đủ, ít làm việc nặng đi. Tôi bị bệnh sạn mật, tôi mổ 9 lần, đau lắm. Là tôi tưởng tôi là ra đi rồi không quay trở về. Tôi cũng khổ lắm. Không có khả năng nuôi con, bí tắc. Tôi muốn đi tự tử mà tôi mới suy nghĩ lại thương con mình. Tôi không tự tử nữa, tội nghiệp con còn thơ lắm. Thấy con khóc là mẹ cũng rớt nước mắt rồi. Tôi mong muốn Nam học thành tài cho tương lai của nó mai sau. Trước giờ con ngại là con chưa nói với mẹ là con rất thương mẹ, yêu mẹ. Con muốn là mẹ sẽ khỏe mạnh trở lại. Chào đón chị với là cháu đến với chương trình Mắm Gia Đình Việt. Một người con trai rất là ngoan, luôn luôn yêu thương mẹ và một điều mong muốn là mẹ khỏe để sống với mình đó con hả? Con nhiều lần nhìn thấy mẹ con khóc vậy luôn á hả? Dạ. Có bao giờ con cùng khóc với mẹ không Nam? Dạ có. Lúc đó thì con nói với mẹ như thế nào? Nói mẹ là mẹ đừng khóc, nín đi. Mẹ nín thì con lại khóc, con nín thì mẹ lại khóc. Cái chuỗi ngày dài đau thương ấy nó cứ lầm lũi suốt trong gia đình của con như vậy. Con suy nghĩ tương lai mình như thế nào? Con suy nghĩ là tương lai con tốt đẹp. Tốt đẹp. Con mơ ước sau này sẽ làm gì hả Nam? Con ước sau này con làm cầu thủ bóng đá. Đó cũng là một ước mơ. Chú nghĩ rằng đằng sau ước mơ đó cũng còn rất là nhiều khó khăn. Nhưng nếu con cố gắng với sự hỗ trợ của nhiều người thì ước mơ của con sẽ hoàn thành. Chị ơi, chị mổ đến 9 lần luôn á hả? Chị mổ tới 9 lần. Giờ là sạn mật, tại vì nó mọc lên mình chưa có da con á, ta chưa dám lạc đâu. Sanh Hoàng Nam này rồi mới lạc được. Dạ đến hôm nay thì sạn đó làm sao rồi chị? Dạ bớt rồi. Thì bây giờ vẫn là còn phải chi trả bằng cách là uống thuốc điều trị thường xuyên đúng không? Dạ, uống thuốc thường xuyên mấy em đi làm được, nuôi Nam đi học đó. Dạ. Tại vì đau lắm, nó mệt mỏi. Chị Hiền thì có một đứa con rất là ngoan, chăm học, cho nên là chị cố gắng để giữ gìn sức khỏe. Và làm thì ai cũng biết kiếm tiền, nhưng mà làm sao mà để chị có một cái tinh thần lạc quan hơn, để cho con nó có một cái chỗ dựa ha, đừng có bị bi quan quá. Chú nói với cháu đi. Thực sự là Lâm Hùng rất là xúc động khi nghe hoàn cảnh gia đình của chị Hiền và cháu Nam. Chú cầu chúc cho mẹ và Nam vượt qua được cảnh khó khăn này và Nam sẽ đạt được ước mơ của mình. Thế là cầu thủ nổi tiếng ha con ha. Chị ơi, hồi nãy Linh nghe chị nói là đã nhiều lần đó, chị muốn tự tử hả? Tại sao lại như vậy hả chị? Tại vì em buồn quá, không có khả năng nuôi con, bí tắc. Con có biết mẹ nhiều lần định tự tử không Nam? Dạ không. Không biết hả? Bữa nay con mới nghe đúng không? Dạ. Con nói gì với mẹ đi. Nói mẹ đừng có nghĩ đi về điều đó nữa. Mẹ đừng đi bỏ con, mẹ sống để nuôi con lớn khôn. Đàn ông con trai mà con nói ở góc độ cũng cảm xúc, nhưng mà tại cũng đè nén. Cô Uyên và các cô chú, bà con ở đây ai cũng hiểu cái tâm trạng của con, cho nên là con cố gắng ha. Dù thế nào gia đình mình khó khăn thì cũng mẹ con thương nhau. Bà nữa đúng không? Bà ngoại hả? Ừ. Chú thấy Nam là một người rất là nhiều cảm xúc đó, nhưng luôn luôn kiềm chế những cảm xúc đó. Nam là người thông minh đó, nhưng vì mình rơi vào cái hoàn cảnh quá khó khăn hả Nam hả? Chị ơi, bé nó không có ba rồi, chị đừng bao giờ suy nghĩ điều đó nữa nha. Dạ. Bây giờ con mình mỗi ngày mỗi lớn, nó cần một cái tương lai. Nó chỉ có một mình mẹ nó thôi trong cái cuộc sống này.
Vậy thì chị suy nghĩ điều đó, chị thấy tội cho con không? Thì tôi suy nghĩ lại là không tự tử nữa, tội nghiệp con còn nhỏ thơ lắm. Thì Phúc Đô Nam nó còn không có ai nương tựa nữa đâu, còn có mẹ. Hai mẹ con ôm nhau đi nào. Trong lúc này chỉ có sự ôm nhau để lan tỏa những điều tích cực trong cuộc sống này. Luôn luôn nhớ rằng mẹ mình nhé. Ngày nào về hỏi thăm mẹ, ôm mẹ, động viên mẹ. Mẹ cũng vậy. Ngày nào về thì chỉ có mình Nam thôi, ôm nó vào lòng và chia sẻ với tất cả những cái muộn phiền trong cuộc sống này, để giải tỏa những cái tiêu cực trong cơ thể của mình chị nhé. Rồi chú chúc cho con với là mẹ sau chương trình này sẽ luôn luôn gặp mọi điều may mắn. Và thưa quý vị, chúng ta vừa đến với hoàn cảnh đầu tiên của em Nam. Và số tài khoản của gia đình em Nam đang chạy trên màn hình nha quý vị. Nếu quý vị có một chút chia sẻ nào đó, hãy gửi về cho số tài khoản của gia đình em Nam, hoặc là những lời động viên nào đó cũng được. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Còn bây giờ, Quy Linh xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ hai. Tên Lê Thị Tú Anh, con 13 tuổi. Gia đình con có 3 chị em, cha mẹ con mất rồi. Ba con bệnh thận, ba con mất trong bệnh viện luôn, nên xe bệnh viện mới đưa cha con về nhà. Đến lúc mà làm đám ra con thì có 2 chị em con không có tiền để làm đám, nên phải nhờ người xóm xung quanh giúp đỡ. Ghe của người ta chở hòm của cha con chôn cái mộ của mẹ con. Lúc đó con buồn, con muốn cha sống lại với con. Nhỏ thì nói đầu tiên cha con dạy con là muốn học dịch chiên. Đó thì cha con nói là sau này không còn cha thì 2 chị em gắng mà chăm sóc lẫn nhau. Lúc đó thì cha con nói vậy thì con cũng còn nhỏ, con cũng không biết gì nữa. Lúc lên thì nó mất rồi con mới biết. Cha mất rồi, nhà cũng không có điều kiện để cho 2 chị em con đi học nữa. Nhưng con mới nghĩ nhường cho em con đi học, con lo cho em trước, rồi con mới lên con sau. Dạ, người ta thuê cái chán là làm 8 giờ tới 5 giờ một ngày thì người ta trả cho 100. Khi nào người ta gọi thì con đi. Con ước là con trở thành một thợ làm tóc để có tiền lo cho em. Học thì không tốn tiền ấy mà tốn tiền mua đồ nghề. Con mượn đồ nghề của mấy chị trong tiệm đó, con học đỡ. Đó thì con đang làm cho khách thì em con nó điện ra là nó bị đau họng, nó bị nổi cục amidan. Cái đó là đưa vô bệnh viện rồi bác sĩ nói là cái một này nó chỉ căng ra ngoài rồi, con phải mổ. Bác sĩ có nói là giá tiền phải 15 triệu, mà tại lúc đó con không có tiền, con phải cho em con thuốc cầm cự đỡ. Sau này nếu như mà có tiền thì phải mổ ra. Tết con không có đồ để mà con mặc dạ con không có đồ con đi học luôn. Rồi cái Mạnh Thường Quân mấy thấy vậy mấy mua cho con vài bộ đồ để đi học. Con chỉ muốn làm hở mai thôi à. Dạ để mà không thiếu thốn đồ để mặc với lại may đồ để bán kiếm tiền để nuôi chị ba thôi. Con rất yêu quý cho chị ba và thương chị ba nhiều vì đã hy sinh cho con đi học Rồi, chào hai con đến với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Nãy giờ con xem chính cái đoạn video clip của gia đình mình, con suy nghĩ điều gì? Dạ, con thương em của con. Con
nghĩ trong lòng là phải kiếm thật nhiều tiền để lo cho em có ăn học. Lâm Hùng thấy hoàn cảnh của hai em như thế nào? Em cũng là người mất ba mẹ, cho nên Trình thấy hoàn cảnh của hai cháu rất là thương, rất là xúc động. Mà mình nghĩ mình còn có cơ hội để đi làm kiếm tiền, còn như hai cháu nó còn rất nhỏ vậy thì qua chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt này, hy vọng là Mạnh Thường Quân sẽ ủng hộ, chia sẻ để cho cháu có được tương lai tươi sáng hơn nữa. Uyên cũng vậy, cô Uyên, chú Linh cũng biết nè, ngay từ vào trường sân khấu điện ảnh học diễn viên á, mất ba lâu rồi. Lúc đó chỉ là đôi mươi thôi, lớn hơn con nhưng mà cũng vẫn còn nít lắm. Cho nên là đang đi học diễn viên mà là phải đi tự nuôi thân, cô chú phải đi làm đủ thứ việc, không phải là không có người thân bà con họ hàng lo. Nhưng mà tại vì ý chí á, là mình nghĩ được, mình ý thức được là bây giờ gì thì cũng là không còn cha mẹ rồi, cho nên là mình phải cố gắng để mà sống tốt. Thì cô nghĩ rằng là mọi người cũng sẽ chung tay đóng góp thôi, với cái số tiền mà để trị bệnh cho em con, để nó hết hẳn luôn, để em còn có sức khỏe học hành tốt. Cô chú hy vọng là sẽ có nhiều Mạnh Thường Quân giúp đỡ tụi con, yên tâm. Nhưng bên cạnh đó, nghị lực và phải siêng năng, hai chị em phải chia sẻ với nhau, phải hỏi quan tâm nhau. Thật ra thì chú thấy hoàn cảnh hai con rất là khó. Hai con còn quá nhỏ luôn. Hai chị em cô đơn trong chính cái ngôi nhà của mình như vậy. Hai chị em gần như không có người lớn để cùng tâm sự chia sẻ, không có một cái trụ cột nào để con che chở cho tụi con hết. Và con chính là người trụ cột trong gia đình. Vậy thì con không có làm gì ra tiền, thậm chí làm rất là ít luôn. Rồi những lúc thiếu thốn thì tiền đâu ra con? Dạ con đi mượn. Dạ con đi làm ở tiệm tóc á. Rồi làm thêm. Dạ. Mượn xài trước trả sau. Dạ. Chị thì chị lớn thì phải lo cho gia đình riêng của mình. Trời ơi, 16 tuổi mà lo cho đứa em nữa. Coi con, cho chú hỏi cái này hơi tò mò chút xíu nha. Con biết giờ là con có thể cho chương trình biết là con nợ nhiêu không? Dạ cái lúc mà con thiếu nợ là con có tiền là con trả liền. À vậy hả? Bây giờ con còn nợ không? Dạ không. Thật ra chú Lâm Hùng hỏi ý tốt đó, tức là con nếu còn nợ chú Lâm Hùng sẽ trả cho, nhưng mà giờ hết nợ rồi cũng may mắn ha. Thực ra là chú thấy con rất là khó luôn, mà con rất là nỗ lực để chăm lo cho em con. Nhưng mà hoàn cảnh mình đó là mình không thể chọn được con à. Ai cũng khuyên là mình cố gắng lên. Thật ra các bé đang rất là cố gắng đó, cố gắng gấp nhiều lần người khác nữa. Nhìn gương mặt rất là nghị lực. Đúng rồi, ngay cả Tú Anh cũng vậy. Còn rất nhỏ nhưng rất là lanh lợi, rất là thông minh, rất là nhanh nhạy luôn. Bệnh lâu chưa con? Dạ. Dạ cũng mới đây. Mới đây hả? Dạ. Người ta đi khám thì người ta nói sao? Dạ đi khám thì nói là trong họng của em có cái nổi cục amidan. Chú hy vọng rằng sau chương trình này có rất nhiều bác sĩ xem chương trình sẽ có thể hỗ trợ cho Tú Anh phẫu thuật cái amidan đó. Chú tin chắc điều đó. Các bác sĩ có xem chương trình cố gắng hỗ trợ cho em Tú Anh giùm Quyền Linh nha. Rồi, đó là hoàn cảnh thứ hai mà quý vị vừa chứng kiến. Số tài khoản của gia đình em Tú Anh vẫn đang chạy trên màn hình quý vị nhé. Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi. Còn bây giờ Quyền Linh xin mời quý vị, chúng ta sẽ đến với hoàn cảnh thứ ba. Tên là Danh Thị Non. Năm nay con 13 tuổi. Con học lớp 8 trường Trung học cơ sở dân tộc nội trú Châu Thành. Con đang sống cùng với mẹ. Ba con đã mất rồi khi con học lớp 4. Ba con bị bệnh phổi. Gia đình quá khó khăn, cha chết năm 2020. Con thì coi như hiện nay nhờ hàng xóm chở đi học, chở về. Rồi mẹ thì đi làm hải sản, đi theo xe người ta, không có xe nhà, một ngày 40.000. Tôi Danh Thị Phượng, năm nay 49 tuổi. Tôi xong rồi con gái. Hiện tại mẹ con bị sưng chân đầu gối, bị đau đầu. Bác sĩ nói là mẹ con bị bệnh, rồi xong bác sĩ kêu mẹ con đi lên Sóc Trăng khám, rồi xong mẹ con nói là mẹ con không có tiền, mẹ con xin thuốc uống được. Công việc của mẹ con thì
cũng bất ổn. Một tuần làm 3 ngày. Lúc mẹ con thất nghiệp không có tiền, con với mẹ con đi chỗ ruộng bắt cá. Gia đình của chị Danh Thị Phượng thì thuộc diện hộ nghèo. Con là em Danh Thị Non thì hàng tháng cũng được hỗ trợ là 550.000 để trang trải trong cuộc sống. Tuy nhiên cũng chưa đảm bảo nên hiện tại hộ này vẫn còn hộ khó khăn trên địa bàn xã. Hiện nay thì căn nhà đang ở của em Non thì cũng đang bị xuống cấp, rồi tôn thì cũng đã mục và cái cửa sổ cửa chính thì cũng đã hư hỏng nặng. Nhà con nghèo, không có phòng vệ sinh, nhà con đi nhờ người ta. Con tâm sự với mẹ con trả lời là muốn đi làm này, có nhiều tiền cho con đi học cấp 3. Thì con nghe mẹ con nói vậy con cũng vui. Mong ước của con muốn được ngôi nhà, một có phòng vệ sinh, có một chiếc xe điện đi cho con đi học với chở con mẹ con đi làm. Con muốn nói với mẹ con là con yêu mẹ con nhiều lắm, và mong ước của con là cho mẹ con sống với con lâu dài. Chị ơi, sức khỏe của chị giờ sao rồi? Bệnh lần đau đầu hay Đau đầu rồi đau chân nữa. Với những cái nỗi đau mà mình phải chịu như vậy, mình không có đi trị bệnh gì hết hả chị? không có tiền. Không có tiền luôn. Thì giờ mỗi một tháng như vậy chị làm được bao nhiêu tiền? Tháng làm ngày cứ 150, 120. 150, 120 hả? Đủ trang trải cho gia đình không? Đi con đi học. Chắc ăn cũng là hà tiện rồi, tiền để đóng tiền học. Chị ơi, chị bây giờ chị có nghĩ tương lai là chị không có làm gì được nữa, không có công việc nữa, thất nghiệp rồi tiền đâu chị sẽ lo cho bé Non? Mượn trả. Mượn trả? Mình mượn xong rồi giờ mình đâu có làm gì đâu mình trả nổi. Làm cỏ ngại đó. Tức là ai thuê gì làm đó đúng không? Chị có hay tâm sự với con của mình không? Có. Mẹ đau quá con ơi. Mẹ khóc. Mẹ khóc? Khóc vì điều gì? Nhiều đau quá khóc. Đau bệnh, đau quá thân khóc. thể đau khóc. Ước mơ của con sau này là làm gì hả Non? Dạ muốn làm công an. Ủa sao muốn làm công an con? Tại con muốn bắt tội phạm. Bắt tội phạm hả? Nếu như Lâm Hùng rơi vào hoàn cảnh này thì em sẽ xử lý thế nào? Có lẽ em cũng sẽ rất là bối rối, nhưng mà với một cái nghị lực của cháu thì em nghĩ cháu sẽ vượt qua, cháu sẽ thành công sau này. Chú có xem cái video con có nói là con ước mơ được chiếc xe đạp điện đúng không? Dạ. Chú hy vọng là qua chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt hôm nay thì Mạnh Thường Quân sẽ chung tay để giúp cho con cũng như mẹ con không những như chiếc xe đạp điện mà sẽ một cái tương lai rộng mở cho con cũng như gia đình con. Chị ơi, qua chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt chị có ước mơ gì không? Chị nói cho quý vị cũng như anh chị. Ước mơ có tiền trả nợ người ta. Thiếu tiền nợ người ta, ba nó chết. Không có tiền mượn ta. Tháng trả 200-300 ta lấy từ. Có tiền nhiều trả nhiều. Thật ra đây là một cái bài toán nó không có lời giải đáp. Ước mơ thì nhiều đó. Quý vị thấy rằng đây là tận cùng của những cái khó khăn luôn. Cái nhà mà ước mơ phải có cái toilet, hai mẹ con đi cái toilet thì đó. Rồi mơ ước một chiếc xe đạp để đến trường, rồi mơ ước trở thành công an. Thật ra mơ ước không ai đánh thuế cả. Chúng ta có quyền mơ ước về điều đó. Nhưng với con nó vô cùng khó luôn. Anh Quyền Linh ơi, xem ra anh em mình cũng rất là may mắn đúng không? Mình cũng từ cái khó dưới quê đi lên. Mỗi chúng ta đều có những mạnh thường quân mà chúng ta phải suốt đời luôn ghi nhớ. Qua chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt thì em mong là sẽ có những mạnh thường quân hỗ trợ cho gia đình chị. Những cái ước mơ của cháu cũng như của chị sẽ thành hiện thực. Muốn có mọi người giúp đỡ, hỗ trợ thì chúng ta cần phải có một cái nghị lực, một cái bản lĩnh, một cái sự năng động nữa. Chị ơi, ngày nào chị cũng lo chịu trả nợ hết hả? Mượn tiền trả đó. Hả? Hiện nay chị thiếu bao nhiêu? Thiếu cỡ 3 triệu. Bây giờ nếu mà qua chương trình này á, em xin phép anh Quyền Linh với chị Mỹ Quyên xin phép chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt cho em xin hỗ trợ chị
Phần nửa số tiền đó cái rồi coi như Lâm Hùng trả 1,5 triệu rồi đó. Rồi Mỹ Uyên 1,5 triệu chứ sao? Rồi Mỹ Uyên 1,5 triệu nữa là coi như hết nợ. Rồi hết nợ ha. Chị thấy cảm xúc làm sao? Vui. Vui không? Vui. Cảm ơn hai người một tiếng đi. Cảm ơn. Dạ chị. Dạ. Cảm ơn Mỹ Uyên với lại Lâm Hùng rất nhiều. Thưa quý vị, chúng ta vừa giao lưu với 3 gia đình. Phải nói là mỗi gia đình có điều khó riêng của họ, và làm sao để giải quyết cái bài toán khó khăn đó cũng rất là khó. Hy vọng mọi người cũng sẽ xem màn hình và thấy rằng số tài khoản của cả 3 gia đình đang chạy trên đó. Hãy cùng đóng góp chúng tôi quý vị nhé. Còn ngay bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu Mái Ấm Gia Đình Việt với phần vượt qua thử thách của hai khách mời, đó là Mỹ Uyên và Lâm Hùng. Hoa Sen hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Trước khi các nhân vật vượt qua thử thách thì chúng tôi sẽ đến với thử thách dành cho hai nghệ sĩ khách mời ngày hôm nay, đó là Lâm Hùng và Mỹ Uyên. Thử thách này rất là quan trọng đối với cả 3 gia đình. Nếu các bạn chiến thắng thử thách này, các bạn sẽ giành được quyền ưu tiên để tặng cho cả 3 gia đình. Và nhờ quyền ưu tiên này thì 3 gia đình sẽ đỡ vất vả hơn trong những thử thách của họ. Còn nếu không có quyền ưu tiên này thì 3 gia đình cũng gặp rất khó khăn đó. Nói đến Sóc Trăng thì ta phải nói đến bánh bía. Bánh bía là một đặc sản. Mỗi một bịch ni lông này các bạn sẽ gói thành một gói 2 cái bánh bía, làm 10 cái gói thế này. Sau đó còn lại bao nhiêu trên mâm các bạn ăn hết. Bây giờ nè em nói anh làm 5 bịch thôi, còn nhiêu để hai chị em ăn, chứ sáng giờ chưa ăn gì hết. Vậy đỡ đúng không? Rồi nhớ cầm cái này nè. Dạ. Đổi logo của chương trình, có 10 cái logo để đây, chúng ta sẽ giành được quyền ưu tiên. Cùng với 10 gói bánh này. Hiểu chưa? Rồi. Đây là logo của logo khán giả đang giữ. Xem. Rồi chuẩn bị. Phải từ từ anh, từ từ anh. Không có từ từ được, đâu có từ từ. Làm là làm luôn nha. Chuẩn bị. 1, 2, 3, bắt đầu. Gói xong còn ăn bánh đi nha. Gói cho đẹp. Chúng ta đang đến với thử thách dành cho hai nghệ sĩ Lâm Hùng và Mỹ Uyên. Họ sẽ gói bánh bía thưa quý vị. Bánh bía rất là ngon luôn. Và họ gói xong rồi họ sẽ ăn bánh bía. Sau đó họ đi tìm 10 cái logo của khán giả đang có mặt tại trường quay. Nhanh lên Lâm Hùng. Rồi Lâm Hùng có khéo quá hả? Rất là khéo luôn. Cổ vũ lên nào, vỗ tay lớn lên rồi quý vị ơi. Đúng rồi. Nhanh lên. Mọi người một gói nữa. Nhanh lên. Cố lên. Đúng rồi. Chúng ta đang ở Sóc Trăng. Thật ra là đặc sản là bánh bía. 6, 7, 8, 9, 10 dưới rồi. Sắp đi còn nhiêu ăn đi. Dư rồi. Ăn bánh đi, không có làm nữa. Ăn cho nó xong. Không có ăn. Vừa ăn vừa đi đổi logo đi. Em biết không? Chạy đi đổi, ai có logo đổi cho Lâm Hùng với Mỹ Uyên đi. Ai có logo đâu. Ăn cho hết bánh nha. Về đây không còn bánh nha. Nhanh lên. Nè đặng con. Còn bánh đây nữa nè, lấy bánh đi Lâm Hùng đây nữa nè. Nè, đây là còn 3 cái để đổi luôn, đem đổi luôn. Đó. Đếm có đủ logo chưa Quyên? Mấy cái rồi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 à. Cái nữa, còn cái nữa. Nhanh lên. Nhanh lên, nhanh lên. 4, 3, 2, 1. Yeah. Chúc mừng Mỹ Uyên và Lâm Hùng. Chúng ta mở cái quyền ưu tiên thôi, rút ra nào. Được giảm 10 xô thiết. Chúc mừng. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục với vòng thử thách dành cho gia đình của 3 em. Cảm ơn nghệ sĩ tú Mỹ Uyên cùng với ca sĩ Lâm Hùng đã giành quyền ưu tiên cho cả 3 gia đình. Còn bây giờ thì 3 con cùng với 3 tình nguyện viên sẽ vượt qua thử thách của chương trình. Thử thách là đây là những cái ống nước ống nước hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc. Các thành viên của mỗi đội nối 2 ống nước lại với nhau, nối dài qua đến vị trí đặt xô nước, sau đó lấy nước đổ vào nơi đã được nối, rồi đổ vào xô nước. Trong mỗi chiếc xô có một quả bóng. Làm sao mà quả bóng nó trôi ra cái xô là thắng. Đội nào có thời gian càng thấp, đội đó sẽ có cơ hội chiến thắng và có cơ hội rút được những logo của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Rồi, các con sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Rồi, tất cả sẵn sàng. Bây giờ thì Lâm Hùng và Mỹ Uyên sẽ là cổ động viên. Bây giờ các bạn vừa mới tặng quà cho các 3 bạn này ha. Nào, cố gắng nhanh nè con nha. Đọc đồng hồ chú Linh, tú Anh. Dạ không. Không. Chuẩn bị nha.
Càng nhanh càng tốt nha các con. 1, 2, 3, bắt đầu. Di chuyển đi. Các bạn đang đến với thử thách đầu tiên dành cho ba em. Gia đình ba em có hoàn cảnh rất là khó khăn. Đó là em Non, em Tú Anh và em Nam. Làm sao để ta di chuyển thật nhanh, chuyển nước làm sao đầy cái xô và cái trái bóng nó trôi ra ngoài. Nhanh lên. Đội nào nhiều nước trước đội đó thắng nha. Đầy cái xô, thấy trái bóng lên. Bây giờ Mỹ Quyên với lại Lâm Hùng có thể vô để hỗ trợ các bạn coi sao cho nó nhanh coi. Nhanh lên. Nhanh lên. Không cần gấp. Làm đây gì ổng ra? tính. Coi con cái bình đó nha. Con cái bình nào đó nha. Khi nào này ổng mình đổ một lần một khỏi bắt con di chuyển. Đúng rồi. Nhanh lên, nhanh lên. Cố lên. Rồi đổ. Cố lên nữa đi em, nữa đi. Rồi em vô đi em. Rồi, đổ đi em, đổ đi con. Được chưa, được chưa? Đó. Gần thấy cái banh lọt ra ngoài rồi. Cố lên, cố lên. Cố lên nào, đây tôi tát nước luôn. Đó. Vừa đổ vừa tát luôn. Sắp được rồi. Sắp chưa? Sắp đầy rồi. Mỹ Quyên với Lâm Hùng qua đây giúp bên đây coi. Qua bên đây giúp bên Lâm Hùng qua bên kia đi. Qua đội bên đây đi. Đổ đi. Đổ đi. Giúp đội bên kia kìa. Dạ. Chưa? Rồi bóng tràn rồi. Bóng tràn rồi. Qua bên kia giúp bên đây, để bên đây đi. Đây. Đó. Bóng tay vô. Bóng ra ngoài canh lên. Đó, gần rồi đó. Làm sao cái banh nó rớt ra ngoài. Sao nó nhỏ quá vậy? Vô. Nhanh lên con, nhanh lên. Rồi. Vô. Rồi anh làm sao mà nó không ra luôn vậy anh? Rồi. Vô. Rồi vỗ tay cho ba em nhỏ nào. Bây giờ chúng ta sẽ công bố kết quả thử thách đầu tiên dành cho ba đội. Đội đầu tiên là đội của em Hoàng Nam, 4 phút 20 giây. Nhỏ tuổi nhất. Đội về đầu tiên đúng không? Đội thứ hai chỉ thua có 3 giây thôi. Đội Tú Anh 4 phút 23 giây. Rồi, chúc mừng con. Đội thứ ba thua hơi xa một chút. Đội thứ ba là 4 phút 50 giây. Bây giờ thì cách xa nhau không có nhiều chân á. Quan trọng là thử thách kế tiếp nữa. 3 người chơi cùng với 2 nghệ sĩ cùng với 3 tình nguyện viên phải cố gắng hơn nữa nha. Rồi, chúc mừng ba đội tạm dẫn đầu ở thử thách đầu tiên, đó là em Hoàng Nam. Thưa quý vị, còn bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho nghệ sĩ ưu tú Mỹ Quyên và ca sĩ Lâm Hùng. Yeah. Hoa Sen hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Tiếp tục thì Mỹ Quyên và Lâm Hùng sẽ dành thêm một quyền ưu tiên nữa dành cho ba gia đình. Với cái thử thách như sau, chúng tôi sẽ có rất nhiều cái chai và đây là cái vòng và cái sợi dây. Mình không dùng tay, mình dùng cái vòng này. Làm sao mình trồng vô cái miệng chai này đó. Xong mình dựng cái chai này cho nó đứng lên là xong. Ủa, cái vòng này giống ống của ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc. Ồ dạ. Rồi chuẩn bị. Thời gian dành cho Lâm Hùng và Mỹ Quyên bắt đầu. Đó, bắt đầu đi. Không được rồi. Không có được đụng cái tay vô nha. Cái này khó à nghe. Đó, Lâm Hùng làm được rồi. Một chai, không cầm gần quá. Hả? Chơi gì cầm gần quá. 2 chai. Khó á, không có dễ đâu. Vậy 3 chai, cầm xa ra chút. Không, cầm xa ra. Vỗ tay. Lâm Hùng này không làm. Nhanh dưới chạy. Mỹ Quyên phải đem vô kia kìa, chứ không để ngoài được. Đem vô trong kia kìa. Không có được, đem vô trong kia kìa. Ở đó nè. Trời ơi.
Mấy người này chơi ăn gian. Từ từ vô Hùng. Từ từ nó. Chưa thấy hai người nào ăn gian bằng hai người này luôn. Càng chơi càng ăn gian. Hùng giỏi quá, Hùng giỏi quá. Tại vì á em lấy cái thăng bằng nó không có em dở, em bị rớt cái ống ra. Đây là một cái thử thách vui thôi quý vị. Hy vọng rằng đó là những niềm vui để chúng ta động viên tinh thần cho cả ba đội chơi để chuẩn bị bước vào thử thách hết sức là quan trọng. Thử thách này các bạn có được bước vào vòng đặc biệt hay không? Đó là câu hỏi mà chưa ai biết được hết. Cái này là sơ sơ. Đúng rồi đó. Và bây giờ chúng ta sẽ rút bản quyền trợ giúp là gì đây? Là gì? Trời ơi. Được giảm 10 quả bong bóng. Đúng không? Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách vô cùng quan trọng. Đó là thử thách để quyết định xem gia đình nào là gia đình chiến thắng và gia đình nào là gia đình bước vào vòng đặc biệt của chương trình. Chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 gia đình với mái ấm gia đình Việt. Thưa quý vị, chúng ta đang đến với phần thử thách hết sức là quan trọng. Đây là thử thách mà chú Quyền Linh nghĩ rằng là tất cả chúng ta phải nỗ lực hết sức mình. Và trong đó có sự nỗ lực của Mỹ Quyên cùng với Lâm Hùng. Nhiệm vụ các bạn là gì? Là chúng ta sẽ đi sẽ lấy cái phi tiêu này nè. Mình sẽ đi qua chướng ngại vật một lần một cái, đi đến cái mức quy định nha. Chúng ta phóng bể hết tất cả bong bóng kia là xong. Đội nào phóng hết bong bóng càng sớm càng tốt. Lấy hết ở đây xong. Rồi khi nào hết rồi mình có quyền mới nhặt ở trên đây. Đây là thử thách quan trọng nên các con sẽ thi trước thi sau. Thi trước sau cũng quan trọng lắm. Thi đầu tiên á, thuận lợi là mọi người còn sức. Thi cuối cùng là thuận lợi là chúng ta sẽ có nhiều kinh nghiệm. Bây giờ ai muốn thi trước nào? Cô nghĩ là ba người công bằng tù sầm được không? Đúng rồi. Tù sầm nào luôn. Ba người nào, bàn tay trắng bàn tay đen nào. 2, 3. Rồi, bàn tay trắng bàn tay đen. Thắng thì nó có quyền lựa chọn. Nào, hai đứa quảnh tù xì thế nào? Rồi, con muốn thi thứ mấy? Thứ hai. Con muốn thi thứ mấy? Thi đầu đi. Thi đầu còn sức á. Rồi nha. Rồi vậy thì Tú Anh thi trước, xong tới Non. Non rồi mới tới cuối cùng là tới Nam. Rồi bây giờ thì hai bạn kia về vị trí đi. Tú Anh ở lại, cố gắng lên nha. Thi đầu tiên thì sức khỏe còn dồi dào lắm. Dễ nè. Dễ đi. Lên để ta lên. 1, 2, 3. Yeah. Rồi bây giờ con đọc đồng hồ cho chú Quyền Linh đi. Không nha. Không. 3 chiếc đồng hồ của ba đội vẫn như nhau. Quan trọng là đội nào nhanh nhất có thể. Chuẩn bị. Thời gian dành cho đội Tú Anh bắt đầu. Chạy đi. Đúng rồi. Lấy phi tiêu. Chạy lên. Phóng xong chạy về liền. Trời ơi. Hay lắm, nhanh lên. Đúng rồi. Được 2 cái bong bóng rồi. Chúng ta đang đến với phần thử thách quan trọng dành cho gia đình của Tú Anh. Nhỏ nhưng có vỏ nha. Hay lắm. Ôi ôi. Cố gắng lên. Thôi. Hay lắm. Đứng ngay vạch nha, đừng ai vượt qua vạch nha. Để coi ai. Ôi trời ơi. Không được rồi. Nhanh lên, lấy phi tiêu nhanh lên. Chúng ta còn 2, 4, 6, 8, 10, 12 cái bong bóng nữa. Ngay vạch nha, đứng ngay vạch. Hay lắm. Thôi. Nhanh lên. Chúng ta còn rất nhiều thời gian nhưng mà may mắn càng nhanh càng tốt. Hay lắm. Thôi, hay lắm Tú Anh. Trời ơi, không được rồi. Xa quá. Cố gắng lên nào. Hay lắm. Nhanh lên. Rồi lượm đi, lượm hết. Ba người lên lượm luôn hết rồi. Lâm Hùng lên lượm đi nè. Lượm nhanh lên. Rồi về thi nhau phóng. Hay lắm. Trời ơi. Hay lắm Tú Anh. Rồi lượm đi. Nhanh lên. Còn 2, 4, 5 cái nữa. Hay lắm. Còn 4 cái nữa. Hay lắm, 3 cái. Lượm đi.
Còn 2 cái. 2 cái Lâm Hồng ơi, hay lắm rồi. Hay lắm. Cái cuối cùng. Cái nữa. Nhắm cho thẳng vô. Thưa quý vị, như vậy là đồng hồ đã dừng lại. Chúc mừng cho đội Tú Anh, tất cả bóng đều bể hết rồi. Chúc mừng. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với đội thứ hai, đó là đội của em Non. Như vậy là đội đầu tiên Tú Anh cũng đã vượt qua. Đội thứ hai chuẩn bị thử thách này để xem mình có vượt qua, mà quan trọng là vượt qua mấy phút thôi ha. Non, con qua bên đây con đứng đi. Chuẩn bị. Nào, xin mời Lâm Hồng kiểm tra đồng hồ cho Quyền Linh. Dạ. Số mấy? Không. Dạ. Non. Không hết nha. Rồi để xem cuối cùng đồng hồ dừng lại bao lâu thôi. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhanh lên con. Nhanh lên con Non ơi. Nhanh lên, càng nhanh càng tốt. Con chạy vậy là chết chúng rồi. Bay, nhanh lên. Chạy vậy là chậm lắm đó nha Non. Thôi, nhanh lên. Đứng ngay mất nha. Không được rồi. 1. Trời ơi. Chạy về mau lên. Quan trọng là hết bong bóng thôi. Chúng ta đang đến với thử thách dành cho gia đình em Non. Ngắn thì mình sẽ được. Em Non. Thời gian lên Non ơi. Ở với mẹ. Con đi chậm quá Non ơi. Nhanh lên. Không được rồi Non ơi. Hay lắm. Nhanh lên Non. Nhanh lên. Hay lắm. Được rồi. Trời ơi, anh Linh đừng có làm gì vậy. Cản đường em không à. Đổ thừa tôi đúng không? Nhanh lên nữa nào. Hay lắm. Được rồi. Trời ơi, hay vậy thấy lắm chưa? Đứng này làm không quá hay luôn. Bây giờ nhiều bong bóng thì dễ, một hồi nó còn mấy cái mới khó. Tránh ra anh Linh ơi. Trời ơi, đúng rồi. Hay gì Hùng? Hay quá vậy. Riết lên. Siết lên. Nhanh lên. Không được rồi. Trời ơi, hay vậy. Hay vậy lắm Hùng. Dạ. Trời ơi, em xạ thủ quá vậy. Vỗ tay lên. Vô. Trời ơi. Trời ơi, chết rồi, không được rồi. Thở mạnh ra. Phóng. Không được rồi. Trời ơi, cái gì vậy? Rồi, lụm đi. Lụm mau lên. Không được luôn. Rồi. Hay được rồi. Bể cái nào mình cái đó. Còn 5. Còn 4. Còn 4 cái ở xa. Còn 2. Rồi lụm đi. Còn 2 cái bóng nữa. Cái cuối cùng. Phi Tiêu vẫn cứ phóng. Bong bóng vẫn chưa bể. Cái cuối cùng. Ráng lên nào. Nhắm. Trời ơi. Vô. Đồng hồ đã dừng lại và chúng tôi đã thấy được sự nỗ lực của cả 3 người thưa quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với đội cuối cùng trong ngày hôm nay, đó là đội của em Nam. Như vậy là hai đội đã vượt qua thử thách Tú Anh với lại Non. Bây giờ còn Nam, có thể nhanh hơn chút xíu, nhưng mà ở đây nó không phải nhanh mà nó còn hơn nữa. Đôi khi là giống như nãy cái bóng cuối cùng của đội em Non á, nó rất là lâu. Là con cố gắng nào tập trung hết sức mình luôn nha Nam nha. Mời Nam kiểm tra đồng hồ chú Quyền Linh nào. Hả? Không đúng không? Rồi, chuẩn bị. Thời gian dành cho đội em Nam bắt đầu. Ôi đó. Quá dữ luôn. Rồi, chạy rất nhanh nhưng mà phải tập trung vô lúc phóng nha Nam nha. Đúng rồi, những cái đầu phải nó phóng dễ sợ chưa? Đó, tập trung như vậy đó Nam. Hay lắm. Đây là thử thách cuối cùng của em Nam. Chúng ta sẽ biết kết quả của 3 đội. Rất là căng thẳng thưa quý vị. Hay lắm. Càng nổ bóng nhiều càng tốt. 1 phút rưỡi rồi.
Còn nhiều quá Nam, tập trung. Mình nhắm cho kỹ nha Nam. Hay lắm Lâm Hùng. Mặc dù mệt nhưng mà nhanh lên. Cố gắng Lâm Hùng. Nhớ tay là chạy đi. Hay lắm. Đó, tập trung như vậy. Cố lên, mình còn có mấy cái bóng nữa là xong rồi. Đúng rồi, hay lắm. Ôi ơi, mặc dù mệt nhưng vẫn trúng á. Hết rồi, đừng có lấy lửa. Lượm nhanh lên. Chưa. Rồi, lượm đi. Lượm hết đi rồi phóng. Đúng rồi Nam, nhanh thiệt á. Nhưng mà nhớ tập trung nha Nam nha. Hay lắm. Cố lên. Hay lắm Nam. Thôi Quyên vô đi. Không, đang chưa có kim. Còn hay quá. Trời ơi, 2 cái cuối cùng đây. Rồi. Tuyệt vời Nam ơi. Cẩn thận. Cái trái cuối cùng để cho chú. Có thể nói đó là sự nỗ lực của chàng trai tên Nam. Thời gian rất là thấp luôn. Và chúng ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng cho em Nam. Còn bây giờ Quyền Linh sẽ công bố kết quả. Tuyệt vời. Như vậy là 3 em cùng với Mỹ Uyên, Lâm Hùng đã vượt qua các thử thách. Cảm giác của Lâm Hùng bây giờ đang rất là mệt. Bạn có thể chia sẻ một chút xíu gì đó với thử thách vừa rồi cho ba gia đình hả Lâm Hùng? Em cũng như chị Mỹ Uyên, cho dù rất là mệt nhưng mà rất là vui. Em rất cảm ơn chương trình Mái Ấm Gia Đình vì đã cho em được tham gia ngày hôm nay, một chương trình rất ý nghĩa. Và sau ngày hôm nay thì chắc có lẽ em nói với Quyền Linh cho em tham gia nữa. Và điều thứ ba em muốn là anh Linh đừng quên lấy 1,5 triệu của em để trừ vô tiền của cô này. Dạ, trước khi dứt lời em xin hết 1,5 triệu Mỹ Uyên nữa. Dạ. Là coi như hôm nay chị hết nợ đó. Còn Mỹ Uyên thì Uyên cũng quen tập thể dục bình thường nhưng mà không bị đấu trí, cho nên nó hơi không có cân đo được cái nhịp thở. Nói chung là hôm nay các bạn đã cố gắng sức mình để giúp được cho cả ba gia đình ngày hôm nay. Rồi bây giờ ta sẽ công bố đội về 3 sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Wow. Đội về Nhi sẽ nhận được 20 triệu đồng. Wow. Và đội chiến thắng không nhận được đồng nào hết. Wow. Không sao. Không sao, bởi vì đội chiến thắng chúng ta sẽ bước vào vòng rút logo của chương trình. Wow. Ở đó sẽ có 8 logo. Mỗi logo có giá trị giải thưởng khác nhau. Bây giờ Quyền Linh sẽ công bố đội nào ít thời gian nhất, thời gian thấp nhất, đội chiến thắng. Đội có thời gian cao nhất, tổng số thời gian của 2 thử thách là 10 phút 17 giây. Đội có thời gian thấp nhì là 8 phút 49 giây. Cộng 2 cái thử thách lại chứ không phải thử thách này không nha các bạn. Đội có thời gian thấp nhất là 6 phút 50 giây. Wow. Và đội về 3 nhận được 15 triệu đồng. Đó là đội của đội em Tú Anh, hay là đội của em Nam, hay là đội của em Non? Đội về 3 nhận được 15 triệu đồng là đội của em Non. Chúc mừng. 15 triệu đồng. Rồi Non, gia đình con sẽ nhận được 15 triệu đồng. Con sẽ nói gì? Con cảm ơn chương trình, con rất vui. Chị đã được Lâm Hùng của Mỹ Uyên hỗ trợ trả hết số nợ là 3 triệu đồng. Cùng với 15 triệu đồng là 18 triệu đồng. Chị thấy như thế nào? Vui quá. Vui quá. Có bao giờ một buổi sáng chị có 18 triệu chưa? Chưa. 18 triệu đồng này chị sẽ làm gì? Sửa nhà ở. Sửa nhà ở hả? Bây giờ chú Quyền Linh sẽ làm tròn số là 20 triệu dành cho gia đình con. Wow. Nha. Con cảm ơn. Ngoài ra chú Quyền Linh sẽ cho người đem lại 10 tấm tôn để che lại cái toilet cho con cùng với mẹ. Che lại cái mái nhà nữa ha. Đó là những cái tình cảm mà chương trình đã dành cho con. 20 triệu đồng và 10 tấm tôn mới. Mái ấm gia đình Việt sẽ che cái mái ấm đó cho gia đình con. Rồi, chúc mừng gia đình. Còn lại gia đình 8 phút 49 giây và 6 phút 50 giây. Gia đình về Nhi sẽ nhận được 20 triệu đồng. Đó là gia đình của em Nam.
hay là em Tú Anh? Gia đình 6 phút 50 giây là gia đình có thời gian thấp nhất, thuộc về gia đình của em. Chúc mừng gia đình của em Nam. Chúc mừng con. Chúc mừng. Như vậy là gia đình của Tú Anh sẽ nhận được 20 triệu đồng. Gia đình em Nam sẽ là gia đình bước vào vòng đặc biệt của chương trình. Con thấy sao này Nam? Nói chú nghe đi. Dạ con thấy rất vui. Rất vui. Hồi nãy con phóng cái bong bóng cuối cùng chú thấy con nhảy lên, con nhảy lại lần nữa coi được không? Lúc nói đó không? Đâu làm lại cái này nè. lần nữa coi. Wow. Chị cảm giác thế nào hả chị? Cảm giác rất là vui, thấy vui dữ lắm, thấy con nó làm được. Rồi, gia đình Tú Anh, gia đình con sẽ nhận được 20 triệu đồng. Con thấy thế nào nè con gái? Lo cho em con nó ăn học tới nơi tới chốn. Con cũng sẽ tiết kiệm, cần cái gì sẽ sửa sang nhà cửa, còn không cần thì tiết kiệm, gửi tiết kiệm hoặc là để dành để có những cái chuyện khó khăn là mình xoay trở được, đúng không? Dạ. Còn con sao? Dạ hôm nay con tham gia chương trình này con rất vui và hồi hộp. Con cảm ơn chương trình đã giúp đỡ cho hai chị em con. Rồi. Gia đình của con không có ai là trụ cột hết. Hai đứa nhỏ nương nhau mà sống. Hai đứa nhỏ cùng với nhau chia sẻ tất cả mọi cái khó khăn trong gia đình. Đặc biệt là hai đứa con gái nữa. Bây giờ chú Quyền Linh á sẽ tặng cho con thêm 5 triệu nữa. 5 triệu đó để con mua cái đồ học nghề, để con học làm tóc, để con lo cho em của mình. Rồi như vậy là gia đình con sẽ nhận được 25 triệu đồng. Chú rất là trân trọng những cái nỗ lực của con. Chú biết rất biết là tìm cái nghề để có làm ra đúng tiền. rồi. Chú rất là yêu cái bản lĩnh của con. Một người chị mới có 16 tuổi thôi thưa quý vị, mà bây giờ phải nuôi một em nhỏ trong một ngôi nhà cô đơn như vậy, trống vắng như vậy luôn. Anh Linh ơi, hả? Cho em xin có chút lòng nữa. Hồi nãy em tặng cho gia đình của cháu này rồi, và gia đình cháu này thì làm đã đạt giải nhất rồi. Và hai cháu bên kia thì thôi cho chú xin làm tròn luôn. Tặng con thêm 1,5 triệu nữa là 26,5 triệu cho nó tròn. Ủa 26,5 triệu tròn cho anh? Không tròn, 26,5 triệu không có tròn. Bây giờ không tròn là sao ta? Ca sĩ hay là danh hài vậy? Rồi, hay quá, cảm ơn. Cảm ơn chú Hùng. Cảm ơn chú Hùng. Cảm ơn Lâm Hùng rất là nhiều. Dạ. Như vậy là gia đình con có 27 triệu đồng. Chú làm tròn luôn 30 triệu luôn. Wow. Nha. Dạ. Thật ra thì gia đình ai cũng khó khăn cả. Nhưng chúng ta nhìn kỹ hơn chút xíu, dạ, nhìn sâu hơn chút xíu thì gia đình của em Tú Anh là khó nhất. Nhưng đây là luật chơi rồi, chúng ta không thể thay đổi được luật chơi thưa quý vị. Hy vọng rằng sẽ nhiều mạnh thường quân nữa giúp đỡ gia đình con. Như vậy là con sẽ có 30 triệu nha. Chúc mừng con. Chúc mừng tụi con, chúc mừng các gia đình của chúng ta. Và bây giờ là chúng ta sẽ theo chân gia đình của em Nam đến với vòng đặc biệt của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chúc mừng cho em Nam đã đến với vòng đặc biệt này. Bây giờ con và chú Lâm Hùng với cô Mỹ Quyên phải vượt qua thử thách nữa để xem mình nhận được mấy logo. Nếu chúng ta vượt qua thử thách của chương trình với 1 phút 30 giây, chúng ta sẽ nhận luôn 8 logo, rút một lượt 8 logo của chương trình. Số tiền khá cao. Wow. Nếu chúng ta hoàn thành trong 2 phút, mình sẽ có 6 logo. Nếu ta hoàn thành trong vòng 3 phút, mình có 4 logo. Trên 3 phút, 3 logo. 3 phút rưỡi trở lên mình có 2 logo. Đó, cứ thế nha con nha. Làm sao mà đừng bao giờ vượt qua 10 phút. Nếu ta vượt qua 10 phút, chúng ta không có một logo nào hết. Đó là quy định của chương trình con nha. Trong thùng nước đã có chứa nhiều vật dụng. Người chơi lấy các vật dụng này đi qua các chướng ngại vật, dùng dụng cụ mở thùng mút, lấy ra những mảnh ghép đó, rồi sau đó xếp những mảnh ghép lại thành một hình hoàn chỉnh. Như vậy là hoàn thành thử thách. Bây giờ mình bắt đầu coi đồng hồ. Dạ không. Không. Chuẩn bị. Nào. Nói thôi chứ. Để xem thử thách này vượt qua bao nhiêu phút, được mấy logo. 3, 2, 1, bắt đầu. Mình lấy một cái thôi, chạy đi. Mỗi người một cái đúng không? Đúng rồi. Mỗi người một cái. Ơi dán kỹ quá vậy. Chúng ta sẽ làm được. Không được bể ra, không được bẻ nha. Khó quá vậy nè. Không được bẻ. Không có bẻ, trời ơi bẻ đâu. Qua đây hả? Cái chiếc đũa này không thể làm. Lấy cái khác, ở trong thùng đá có rất nhiều cái để ta lấy. Lấy một cái thôi, một cái thôi, lựa đi. Một cái nào nữa đâu. Nhanh lên con, thời gian không cho phép từ con.
Con lấy cái mũ con cứa nữa nè Nam. Trời, không có dễ dàng luôn nha các tình yêu. Đúng rồi, tất cả công việc đều rất là khó khăn. Rất là khó Cuộc khăn. sống này không có gì dễ dàng cả. Chúng ta cũng đừng vội tự ti về nó. Theo quy định là anh không thể làm tiếp được, chứ không anh sẽ làm rồi. Ghép vô. Đúng rồi, mới có 2 mảnh ghép thôi. Trong cuộc sống có rất nhiều mảnh ghép chúng ta cần ghép lại với nhau. Đó là mảnh ghép gì chúng ta phải tự đi tìm nó. Một chút nữa cái này đợi gặp tôi nha. Phải làm cho bằng được. Khó cách mấy chúng ta vẫn phải làm. Trời ơi, không có được. Không có gì là dễ dàng cả. Nam nó đã cố gắng hết sức mình luôn rồi. Chú qua trước này bật. Cố lên nào. Chạy lên lấy tiếp con, làm tiếp. Cuộc sống này không có gì là khó cả. Chúng ta phải cố gắng nỗ lực. Bằng tất cả sự cố gắng chúng ta chắc chắn chúng ta sẽ thành công. Chúng ta phải dùng mưu nhiều hơn là dùng sức. Dùng sức đôi khi nó mệt, nhưng mà không có thực hiện được. Đó. Cố lên. Lấy làm sao cho bằng được. Cố gắng lên. Cẩn thận con. Coi chừng cái tay. Cố gắng, rất là cố gắng. Không được gãy con, coi chừng gãy, đừng có làm gãy. Lấy nhẹ nhàng ghép vô. Rồi, bây giờ để coi Mỹ Quyên sẽ làm thế nào đây. Cố gắng lên. Hết sức mình luôn Mỹ Quyên. Còn một thùng cuối cùng. Một thùng cuối cùng. Ghép vô. Ghép đi, vậy đi ghép con. Ghép vô một lên. Nào. Đâu cái thằng nhỏ đâu. Đừng để qua 10 phút nha. 10 phút là chúng ta không có logo nào luôn. 10 phút là chúng ta ra về trắng tay đó. Cố lên bình tĩnh. Đây. Đồng hồ vẫn đang chạy thưa quý vị. Yeah. Hoa Sen Home, mái ấm gia đình Việt. Thưa quý vị, đồng hồ dừng lại 4 phút 23 giây. 4 phút 23 giây như vậy là gia đình của em Nam sẽ nhận được 2 logo của chương trình Mái ấm gia đình Việt. Bây giờ chúng ta xứng đáng để nhận những thành quả mà chúng ta đã nỗ lực sau những thử thách của chương trình. Chúc mừng em Nam. Cảm ơn 2 khách mời rất là nhiều. Đó là ca sĩ Lâm Hùng cùng với Mỹ Uyên. Còn bây giờ chúng ta sẽ có 2 logo. 2 logo đó mình sẽ chọn logo nào? Mời chị. Con logo số 7. Số 7. Con trai chọn số mấy? Dạ con còn số 1. Con chọn số 1. Rồi, đầu tiên chúng ta rút số 1. Rồi, mời con trai với Lâm Hùng ra đây. Dạ, đi ra con. Đó. Chúc con thành công nha. Chúng ta sẽ có logo đầu tiên. Qua bên đây nè con. Rút xem bản logo đầu tiên là bao nhiêu. Chú Lâm Hùng với lại Nam cùng rút đi. Trời ơi trời, ghê quá. Hồi hộp quá. Tên Hoa Sen, mái ấm gia đình Việt. Sao con rung quá vậy Nam? Số tiền. Wow, 10 triệu đồng. Mình đã có 10 triệu đồng đầu tiên. Rồi, bây giờ mời cả nhà qua. Chúng ta sẽ chọn logo thứ 2. Nào. Ngon rồi Nam ơi. Ngon, chú cháu mình đang ngon rồi. Đó. Còn một bản nữa. Có cái nào 50 triệu không anh? Có. Trời ơi đã quá 50 anh ơi. triệu, 60 triệu, 70 triệu, 30 triệu, 40 triệu. Bây giờ mình sẽ rút số 7. Số 7. Tên tên. Hùng với Mỹ Quyên qua đây cùng rút. Dạ. Đó. Chúng ta sẽ cùng với. Đúng rồi đó, đúng rồi đó. Từ từ nha. Chị để cái tay vô này nè. Đó. Hên nha. Thôi chị rung với chị Quyên. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị và vật liệu xây dựng nội thất. Hoa Sen Home. Quan trọng là con số đầu tiên thôi. Gì? Khoan. Trời ơi. Anh ơi. Ủa bà con thấy chữ gì không? Trời ơi. Chữ gì? Hoa Sen Home. Đúng rồi. Trời ơi trời. Trời ơi. Chết rồi kéo ông ra chị ơi. Quyên.
Chị kéo ra. Ê, cái này ghê quá. Này ghê quá, này ghê quá. Wow. Hồi nãy 10 giờ đâu có 10 được nữa. Đúng không? Khác số 10 rồi. Bây giờ bà con muốn số mấy nè? 11, 20, 30, 40, 50 hả? 50 kìa anh Linh. Số mấy? Tất cả cùng đếm 1, 2, 3 rút ra nha. 1, 2, 3 rút. Wow. 40 triệu. 40 triệu đồng, chạy đi, chạy cho mọi người xem đi. Yeah. 40 triệu đồng thưa quý vị. Rung kìa, cơ sở chỉ rung kìa. Như vậy là chúng ta đã có logo thứ 2, 40 triệu đồng. Cảm ơn mấy đám gia đình Việt đã dành cho em 40 triệu. Dành cho em đó, tặng là bên kia cũng được. Em xàm quá đi. Đây. Chúc mừng gia đình chị, chúc mừng Nam nha. Rồi, con số 4 những nỗ lực đã xứng đáng được đem 50 nhận triệu món quà nữa. này. Hoa Sen Home mắm gia đình Việt, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home 40 triệu. Tôn Hoa Sen mắm gia đình Việt 10 triệu đồng. Như vậy là ngày hôm nay gia đình em Nam có 50 triệu đồng. Rồi Nam thấy sao nè, nói đi con. Con rất hạnh phúc và vui. Rồi, vậy thì con ước mơ gì nè? Con mong mỏi điều gì khi con có số tiền này? Dạ con sửa căn nhà con lại và chữa bệnh cho mẹ con. Rồi, giữ gìn sức khỏe, rồi học giỏi ha, để dành tiền ha. Rồi còn em thì sao? Thì em rất vui có tiền xây nhà ấm áp cho con. Rồi chúc mừng gia đình một tràng pháo tay 50 triệu đồng. Chúc mừng 50 triệu đồng. Còn bây giờ chúng ta sẽ mời cả ba gia đình ta ra nhận giá trị giải thưởng. Mái ấm gia đình Việt luôn luôn che chở, đem đến sự yêu thương cho tất cả mọi người. Và ngày hôm nay sau những khó khăn bộn bề của cuộc sống, mái ấm gia đình Việt lại tiếp tục chia sẻ một phần quà. Tôi nghĩ rằng phần quà này rất giá trị trong mỗi gia đình ngày hôm nay. Chúc mừng cho cả ba gia đình chúng ta đã vượt qua những thử thách của chương trình. Còn bây giờ sẽ là những giá trị giải thưởng. Mời Lâm Hùng. Dạ. Đây là phần quà 15 triệu của chương trình Mái ấm gia đình Việt dành tặng cho chị và cháu. Và có phần quà của em dành tặng riêng cho cháu nữa. Dạ. Đây là 1,5 triệu chú gửi tặng cho con. Này con. Chúc cho gia đình chị, chúc cho cháu sẽ đạt được những ước mơ. Và nhờ chương trình Mái ấm gia đình Việt này, Mạnh Thường Quân sẽ ủng hộ cho gia đình cũng như cho cháu thành công hơn nữa. Xin lỗi là lúc nãy cô cũng có đóng góp vô để sửa cho con cô. Trả nợ. Rồi. Và bây giờ thì là giải thưởng này dành cho hai con. Cô mong rằng là hai con là cố gắng nghị lực ha, làm bình an, mạnh khỏe và công việc học hành của hai con cũng tốt hơn ha. Còn nãy chú làm tròn 2 triệu cho con nữa, chú gửi cho tặng cho con 2 triệu nha. Chúc cho hai đứa con sẽ đạt được những ước mơ của mình nha. Rồi. Chú về chỗ đây. Gia đình của em Non, chị Mỹ Quyên tặng 1,5 triệu, anh Lâm Hùng 1,5 triệu là 18 triệu. Chú Quỳ Linh làm tròn số là hôm nay gia đình con có 20 triệu. Còn hiện nay gia đình của Tú Anh ơi đang có 20 triệu, anh Lâm Hùng tặng 2 triệu. Chú tặng thêm 8 triệu nữa là 30 triệu. Dạ. Nha. Hy vọng rằng đó là những cái tình cảm để có thể tạo thêm nhiều cái động lực cho mấy con phát triển nữa. Cuộc sống này vô cùng khó khăn các con à. Nó không đơn giản như ta nghĩ đâu. Rồi đây các con sẽ thấy vô cùng vất vả nữa. Nhưng không phải vất vả mà ta dừng lại. Bằng mọi cách chúng ta phải vượt qua vất vả khó khăn đó để chúng ta trưởng thành. Và chắc chắn trên con đường các con đi sẽ có rất nhiều người sẽ cùng đồng hành với các con. Đó là những trái tim nhân hậu, những lòng nhân ái của hàng vạn, hàng triệu khán giả. Chúc mừng các con. Còn bây giờ chúng tôi trân trọng kính mời đại diện tập đoàn Hoa Sen, giám đốc tỉnh Sóc Trăng, anh Phan Thanh Nhã sẽ tặng 50 triệu đồng cho gia đình của em Nam. Đại diện tập đoàn Hoa Sen trao phần quà 50 triệu đồng cho gia đình chúng ta. Xin kính chúc chị mau khỏe và con nuôi dưỡng ước mơ của con thành công nha. Như vậy là hôm nay chúng ta đã trọn vẹn với những cái niềm vui dành cho ba gia đình. Đặc biệt là em Non, em Tú Anh và em Nam. Ba hoàn cảnh khó khăn đã mất mát người thân trong cuộc sống này. Trên màn hình chúng tôi đang chạy số tài khoản cả ba gia đình quý vị. Chúng ta hãy chia sẻ một chút gì đó dành cho ba gia đình ngày hôm nay nữa. Cảm ơn Lâm Hùng và Mỹ Quyên rất nhiều về sự nỗ lực của các bạn ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ nhớ các bạn mãi về những cái đóng góp đó cho những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Cảm xúc Lâm Hùng thế nào?
Và em rất là xúc động và cảm ơn chương trình Mái ấm gia đình Việt đã cho Lâm Hùng được góp mặt cùng anh chị em trong chương trình hôm nay để ủng hộ cho ba gia đình và xin chúc mừng ba gia đình. Uyên cũng cảm ơn chương trình đã tạo ra một cái chương trình rất là ý nghĩa và lan tỏa sự yêu thương khắp đất nước mình. Thậm chí là có thể là những bà con ở khắp nơi ở ngoài nước ngoài xem được chương trình ở trên nền tảng số. Cảm ơn anh Quyền Linh. Cảm ơn Mỹ Quyên và Lâm Hùng rất nhiều. Cảm ơn quý vị và các bạn qua theo dõi những niềm vui này. Chúng tôi sẽ nhớ mãi quý vị và hy vọng rằng trong cuộc sống này chúng tôi sẽ chia sẻ với nhiều hoàn cảnh khó khăn hơn nữa trên khắp mọi nẻo đường đất nước. Cảm ơn hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home đồng hành với chúng tôi. Chương trình Mái ấm gia đình Việt do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện, được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị hãy đón xem và ủng hộ chúng tôi, ủng hộ các gia đình đang gặp khó khăn quý vị nhé. Còn bây giờ thì chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi chung tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Tôn Hoa Sen hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con sẽ lớn lên, mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Đón xem Mái ấm gia đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.